Chu Nguyên Chương, ông ta nghỉ phiên tòa buổi sáng 5 ngày liền và đứng gác ở lối vào. Hóa ra đó là cuộc gặp với một người danh hiện đại. Tuy nhiên, khi anh ta học được điều đó từ miệng con tôm từ Chư Hung Anh sẽ lâm bệnh vào năm thứ 15 niên hiệu Hồng Vũ. Con trai cả, Su Biao, qua đời vào năm thứ 25. Sau khi qua đời, bà sống lặng lẽ bên cạnh anh ta đã bất tỉnh. Khi tỉnh dậy lần nữa, Su Biao, một sinh viên năm 2, tự nhìn thấy đang canh gác giường. Bố cũng tỉnh rồi. Du Nhi, bố mẹ ơi, bố mẹ bất tỉnh được bao lâu rồi? Tôi hỏi quản lý W chuyện gì đã xảy ra sau khi ông ấy bất tỉnh. Ông ta sẽ quỳ bên ngoài hội trường và từ chối. Họ nói sẽ đợi đến khi con xảy ra, thiên nhiên sẽ cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi phải giải thích điều này như thế nào đây? Anh nói anh sẽ chết trong 12 năm nữa, phải không? Không sao đâu. Hôm qua, mẹ con và bố vừa mới, chỉ là mùa hè thôi, đừng lo lắng về mẹ bạn. Giờ cô ấy thế nào rồi? Mẹ cô ấy rất suy yếu, cho phép nghỉ ngơi nhanh chóng ở phòng kế bên. Hãy dẫn chúng tôi đến gặp mẹ của bạn nhé. Cô gái, những gì ông chủ cửa hàng nói hôm qua có đúng không? Đừng lo. Những gì người bán hàng nói có thể không đúng sự thật. Đúng vậy. Chẳng phải cũng cần phải chờ đến khi có Zephyr. Điều đó chỉ xảy ra trong 1 năm nữa. Hãy nhớ lại tôi vẫn là một. Khi ông còn là một nhà sư, ai mà ngờ được rằng sau này ông ấy lại trở thành hoàng đế. Chúng ta hãy tiến về phía trước ngay. Điều này giúp chúng ta tìm ra cách để thay đổi mọi thứ. Ivan và Bill giờ đã ổn rồi, phải không? Tôi vẫn còn nhiều câu hỏi chưa được giải đáp. Hay là mình quay lại hỏi chủ cửa hàng lần nữa nhé. Được thôi. Cô gái, chúng ta hãy. Ngay khi Su Iwan đang đến cổng trường, ông ta đã có ý định này. Quả nhiên, ông ta lại thấy vị hoàng đế quen thuộc đang đi tiểu. Các nhân viên ở đây đã phong tỏa khu vực này rồi, sẽ không ai khác có thể đến gần ổ khóa nữa. Tuyệt vời. Trời ơi, chú lại đến đây làm gì nữa vậy? Tại sao người này lại thích mặc trang phục cổ xưa đến vậy? Tôi đã gặp họ 3 lần, và lần nào họ cũng mặc trang phục cổ xưa. Chẳng trách người ta bị say nắng nếu mặc quá nhiều lớp quần áo giữa mùa hè. Vâng, lần trước chúng tôi đã mua một vài thứ, bạn vẫn chưa thanh toán á? Kết quả thật ngoài dự kiến, tôi không lấy những thứ đó. Tôi chưa thanh toán nên hôm nay tôi sẽ quay lại để mua thêm vài thứ nữa. Chú ơi, chú có muốn mua không? Những gì bà lựa chọn, tất cả các sản phẩm tại gian hàng của tôi đều giá cả trung thực và công bằng của Su Yuan. Tôi nhìn vào gian hàng, tôi đã chọn một tấm bảng hình cây và tấm bảng bằng đồng từ lần trước, tiền bạc. Chú ấy có con mắt tinh tường, tấm bia, không có gì phải lo lắng. Này là của nhân dân để tôi mặc. Tôi đã từng mặc cái thứ nhựa này bao giờ chưa? Tao Yong, đây là thứ mà Chu Nguyên Chương từng chơi phải không? Chú ơi, chú thậm chí còn đã trả lời. Chú ơi, chú đoán sai về 2 bài thơ của đạo. Không phải Chu Nguyên Chương, tôi đã chơi lá bài vua ngựa, những đồ vật mà Chu Nguyên Chương từng chơi khi còn nhỏ. Sao mọi người lại đi chơi trò đó chứ? Cô gái Tao Yong, bạn có thể nhận ra ngay lập tức tôi hoàn toàn không biết gì về đồ cổ. Chúng ta đã chơi trò này khi nào? Thưa ông chủ cửa hàng, hãy nhìn số vàng này. Tôi có nên mua 3 thứ này không? Tôi sẽ đến cửa hàng vàng thỏi. Chú ơi, nếu dùng cái này để thanh toán thì nhà chú ở Cardin phải không? Bạn làm mỏ đó à? Có đủ thỏi vàng không? Nếu không, tôi có thêm ở đây, đủ để mua vài chục nhân dân tệ hàng hóa. Bạn đưa cho tôi một thỏi vàng. Tôi có nên làm điều này để mở cửa hàng cũng mua nó cho tôi à? Không sao đâu. Tôi đã rất hợp ý với chủ cửa hàng ngay từ cái nhìn đầu tiên đó, như một món quà nhỏ dành cho chủ cửa hàng. Bạn ơi, mà không có lý do. Họ hoặc là kẻ trộm, không hoặc là bọn chú ơi, cháu dùng đây là điều đúng đắn. Tôi không thể chấp nhận điều đó, nhưng bạn cứ yên tâm và chấp nhận đi. Ngoài chi phí của 3 mặt hàng này, còn lại hãy coi đó như là khoản thù lao cho việc tôi đã đặt một vài câu hỏi cho bạn. Phí tư vấn thông tin, đúng không? Tôi không sợ người bán hàng sẽ cười nhạo tôi vì thực sự mù chữ. Tôi từng trang ra súp thuê cho người khác khi còn nhỏ. Sau khi trưởng thành, anh ta trở thành kẻ trốn truy nã. Tôi gặp một ân nhân là sau khi gây dựng được một doanh nghiệp gia đình. Đó là lý do tại sao tôi yêu thích lịch sử. Chẳng trách chú ấy. Thưa ngài, có vẻ như ngài rất thích mặc trang phục cổ. Họ của ngài là gì? Lo lắng vì trong gia đình nhà mình có nhiều anh chị em. Hóa ra mình là con thứ 8. Bạn cứ gọi tôi là Pixie nhé. Cái tên ba nghe khá bình dị. Tên tôi là Tôm. Chú heo, chú cứ hỏi tôi bất kỳ câu hỏi nào bạn muốn nhé. Chú Tôm nhỏ ngày hôm qua, tương truyền rằng Chu Vân Văn từng ở Hoàng Tử Thành. Kỳ Tai và Phong Solu, 3 tù nhân, Suefen, dưới sự xúi giục của người biết 3 người này là ai đã bị có thể gây ảnh hưởng đến hoàng đế. Hoàng đế lắng nghe ý kiến của 3 người đàn ông. Lúc này, Su Iwan Gang không nhận ra 3 người đàn ông đó. Các thành viên trong gia đình nhanh chóng lấy điện thoại ra kiểm tra ngày sinh và sự nghiệp chính thức của 3 cá nhân này. Sia Soyu đã giải thích mọi thứ rất rõ ràng. Ý bà là cả 3 người họ đều được Su Iwan Gang thăng chức sao? Đúng vậy, ông Su đang hấp hối. Vào thời điểm đó, Su Iwan được giao phó cho 3 người, nên Su Iwan đó là lý do tại sao anh ta lại dễ dàng nghe lời 3 người họ. Có một số điều tôi không hiểu về hệ thống phong đất và ngói lợp. Chẳng phải quyết định đó do Chu Nguyên Chương đưa ra sao? Tại sao Chu Văn Văn lại chết sau Chu Nguyên Chương? Lý do chúng ta cần học dịch thuật là lỗi của lão heo. Hoặc có lẽ đó là thái tử Kỳ Lạ và hoàng tử cháu Su Song qua đời khi còn quá trẻ. Ý ông là sao? Ông Su đã như vậy từ anh ấy đã mất cha mẹ. Về sau, khi lên ngôi hoàng đế, ông rất coi trọng tình cảm gia đình, phát điên, nung chiều con trai hết mực. Ông ta coi cả 24 người con trai đều là họ hàng của mình. Ông ta là một vị hoàng tử được phong tước hiệu hoàng. Dĩ nhiên đã mất quyền lực. Điểm xuất phát của lão Chu đó là một vị hoàng tử tốt bụng được ban cho Thái Ấp, chịu trách nhiệm bảo vệ biên giới lãnh thổ của lãnh địa Daimyo. Nó cũng có thể bảo vệ các thế lực ở kinh đô, vừa củng cố quyền lực đế quốc, vừa tính đến chống lại các bộ lạc ngoại quốc. Điều quan trọng là lão heo lo lắng cho những người anh em đã cùng ông chiến đấu chinh phục thế giới, tức là những anh hùng sáng lập ấy nắm giữ sức mạnh quân sự và sử dụng quyền lực quân sự là những cách để phân tán lực lượng quân sự và quyền lực của họ, tăng cường quyền lực của gia tộc họ Su đối với sự cai trị của triều đại nhà Minh. Có thể nói rằng kế hoạch của ông Su là một kế hoạch được đưa ra vào phân tích của Su Iwan Gang về Tôm vô cùng sâu sắc. Chương có một kiểu cảm giác khi khỏa thân và để người khác nhìn thấy cơ thể mình. Một vài điều muốn nói, tôi cũng nghĩ y hệt vậy, nhưng nếu thái tử Chu Biao không qua đời khi còn trẻ, ông đã có thể kế vị khi nếu hoàng đế lật đổ hệ thống này sẽ chẳng có vấn đề gì cả. Nếu Su Biao muốn đánh bại anh ta, anh em của anh ấy, bất cứ ai dám thốt ra một lời than phiền nào cũng sẽ bị đối với Chu Đệ. Chu Bưu chỉ cần một đơn đặt hàng, ông ấy sẽ rạng rỡ niềm vui và là người đầu tiên đồng ý.
Ngay cả khi nhãn hiệu lợn bị hủy bỏ, nó sẽ không được thông qua. Ông ta sẽ sử dụng một phương pháp cực đoan như vậy. Một phương pháp nhẹ nhàng hơn đã được sử dụng để giúp đỡ những người anh em người bị tác của thực tin vào sự thật. Go Bill Jennifer, tình huynh đệ. Họ đánh giá rất cao điều đó, không chỉ riêng Su Bill, mà cả Su Song được trả lại cho anh ta khi anh ta vẫn còn sống. Su Fen cũng sẽ có đã đi xuống đó. Ông ta muốn Su Fen, người cháu trai cả hợp pháp. Woody có thể dùng lý do gì để biện minh cho hành động nổi loạn của mình? Đại bàng lợn, Lan Yu không chịu cắt bao quy đầu cho Su Yeon Gang. Những vị tướng quân tài giỏi đó, nó cũng có thể cứu sống nhiều người. Dù Suzy có tài giỏi đến mấy, anh ta cũng không thể đánh bại những người này. Lan Yu đã được chúng tôi cắt bao quy đầu rồi. Se So Yu và Su Yeon Won, tại sao phải học cách lật ngược cái nồi này? Su Yeon Gang phải mang nó. Chu Văn Văn chính là Chu lão, hãy mang nó theo bạn. Sau nhiều năm rèn luyện, khả năng của họ hẳn phải đạt đến mức, nhưng ông Su già được ban cho các lãnh chúa phong quá mạnh. Trước khi lên ngôi, Su Yeon Won đã có rất nhiều thái tử. Ông Su già không coi trọng anh ta, chắc chắn ông ấy sẽ có thể kiềm chế được những lãnh chúa phong kiến này khi còn sống. Chú heo con đã biến mất, chẳng còn lại mấy chú heo trong sân đáng tin cậy. Ngoài ra còn có các vật dụng cầm tay. Các chư hầu của đạo quân lớn nhìn chằm chằm vào Su Ilman, nóng lòng hoàng đế bắt đầu nghĩ cách để củng cố vị thế của mình. Và sức mạnh quân sự nằm trong tay chính sách đưa Su Fen trở lại. Mùa hè đã đến. Những gì bạn nói rất hợp lý, bạn ạ. Nếu chúng ta đang nói về Woody, ông trở thành con trai của hoàng đế Chu Bill, mối quan hệ giữa Su Bill và con trai ông đã bị cắt đứt. 5 người con trai của Su Song Yin đều qua đời. Chu Văn Văn đã biến mất. Chu Văn Thiện và Chu Văn đang bị giam cầm, rời nhà để nghỉ hưu. Su Yên qua đời không lâu sau khi được thả. Liệu Si và mẹ ông, bà En, có bị hoàng đế thiêu sống không? Không tàn nhẫn. Lý Thế Minh đã dàn dựng sự kiện Huyền Vũ Môn như thế nào? Nó thậm chí còn giết chết hai người em trai của hắn thì sao? Hoàng đế tàn nhẫn, ngay cả với người thân trong gia đình. Trời tối rồi, bạn chảy xia, đừng gọi điện nữa. Tôi xin lỗi vì đã làm phiền công việc của bạn, nhưng cảm ơn bạn đã giúp đỡ tôi hôm nay. Hãy mang thỏi vàng này về đây. Tôi không thể chấp nhận quan điểm của Su Yeon Gang. Hãy nhanh chóng quay lại để làm điều gì đó bỏ đi mà không hề liếc nhìn thỏi vàng. Sau khi trở về cung điện, ông ta lập tức triệu tập Woody, Su Bill và những người khác. Sau đó, ông ta đã có một hành động gây sốc. Su Yeon Gang, một người dân thường, cùng với Xương cưỡi ngựa con trai cả Chu Bu, Trầm Thạch và cháu trai cả Su Song Yin tỏ lòng kính trọng với Yeongan Daddy. Su Yeon Gang, một người dân thường, đi cùng với con trai cả Su Bill, người đang cưỡi tộc trưởng và cháu trai cả của ông là Su Song Yin đã đến kính cẩn hoàng đế Yeongan. Anh trai ơi, cứu em với. Con trai thứ tư, cha đừng hoảng sợ. Tôi chỉ đùa thôi mà, chỉ là đùa thôi bố ạ. Con Nhi bố không đùa đâu. Bố muốn giết tôi, phải không? Người anh thứ tư, cảm giác làm hoàng đế như thế nào? Bố ơi, con không quan tâm đến hoàng đế đâu. Nếu ai đó được giao vai trò lãnh đạo, thì đó phải là người anh cả. Nếu không phải là Song Yêu, ông ấy kể cho tôi nghe về vị hoàng đế thứ ba của chị. Vị hoàng đế chính là điều ông ta thực sự nghĩ rằng vẻ ngoài chân thật và giản dị đó tôi đã quyết định rồi sao? Từ nay trở đi, bà sẽ là hoàng đế. Người anh cả, Su Bill đã từng nguyện thoái vị và những chức vụ trong hoàng đế có năng lực phản đối chứ? Bố ơi, nói không có phải là không phù hợp không à? Sao lại không? Anh trai cậu cũng đồng ý rồi mà, phải không? Được rồi, vậy từ giờ ta sẽ là hoàng đế. Đứa trẻ hư, tôi biết bà đã nghĩ đến điều này rồi. Nếu tôi không dạy cho cậu một bài học, cậu sẽ không bao giờ có những. Chúng ta thực sự cần phải nổi dậy. Mông ra, phụ nữ giàu có không cần con gái. Cảnh tượng này kích thích quá, bố nên ra ngoài trước đã. Hãy nâng tay với người em trai thứ tư, nếu không tôi sẽ không tha thứ cho anh. Chúng tôi biết mình đang làm gì. Cùng lắm, thì anh ấy sẽ không thể ra khỏi trường trong vòng 1 tháng. Đúng lúc Trung Nguyên Chương, Hoàng hậu Ma lo lắng về việc học hành của Woody. Tôi hào hứng quay trở lại quảng trường cung điện hoàng gia và nhìn thấy một cửa hàng nhỏ quen thuộc hiện ra trước mắt. Hoàng hậu Simmer vô cùng vui mừng. Ghi ngâm một lát sau, những điều nên xem và nên nghe. Đừng nói gì cả, đừng thể hiện bất kỳ biểu cảm bất thường nào. Trời ơi, họ đã bị đánh bại hoàn toàn. Họ gần như là những người bán hàng tự động. Đây chính là người đã bị say nắng cùng lúc với chú heo vài ngày trước. Đây có phải là cô em gái xinh đẹp đáng ngất xỉu không? Bạn ổn chưa? Giữa mùa hè rồi mà vẫn mặc khăn phu, rất dễ bị say nắng. Tôi đã quen với việc này rồi. Vàng thỏi ạ. Bạn nên trả lại 3 món đồ bạn đã mua. Chỉ tốn vài chục nhân dân tệ để theo dõi. Giá vàng hiện tại giống như một thỏi vàng, khoảng 30 gram đó phải có giá trị ít nhất 300.000 nhân dân tệ. Vì nó dành cho bạn, bạn có thể lấy nó. Trời nóng quá, bạn có muốn ăn kem không? Giải nhiệt trong thời tiết nóng bức. Đây là loại kem gì vậy? Tôi chưa từng thử kem bao giờ. Ăn đồ lạnh vào mùa hè, điều thú vị nhất là được ngắm nhìn những con tôm ăn rất ngon miệng. Sau đó, tôi cũng bắt đầu bắt cho kem vào miệng ấy. Một mùi hương lạ, con nào đột nhiên lan tỏa ra từ miệng. Buổi khai mạc được tô điểm thêm bằng sự mát lạnh của những viên đá. Anh ta thậm chí không dám cắn lần thứ hai và nuốt chửng nó. Một cảm giác mát mẻ sảng khoái. Nó giúp giảm nhiệt độ toàn thân tôi. Ngon quá mà cũng buồn quá. Cảm ơn sự hiếu khách của quý vị. Lần trước chủ cửa hàng nói rằng Chu Hùng Anh qua đời vào năm thứ 15 niên. Ông ấy qua đời vì một căn bệnh nan y hoặc một thứ gì đó đột nhiên chết. Sao cháu trai cả của hoàng đế Hồng Vũ lại có thể có một hành động vô ích như vậy? Lại là triều đại nhà Minh. Chuyện nhỏ đó xảy ra do quá trình sinh nở. Chu Văn Khang qua đời cùng tháng đó và tiểu thư Lưu được đưa lên ngôi vị Chu Văn Văn sinh ra đã biến từ một hạt giống cây thành một cây sáo. Nhưng có một con lợn đến đại bàng. Người con trai cả này đã trở thành ở làng Ensi, Thái tử Phi. Con trai ông không thể nào kế vị ông làm hoàng đế. Nếu anh ta không ra ngoài thì đó là thật là kỳ lạ. Cứ cho chúng uống thuốc độc tác dụng chậm và giữ chúng lại nhiều năm. Cho đại bàng lợn ăn trong nhiều tháng liền là đủ. Đại bàng lợn chết, những thầy thuốc hoàng gia đó họ không kiểm tra bất cứ thứ gì. Lời giải thích phổ biến nhất được đưa ra là con đại bàng bị bệnh và không có cách chữa trị. Một thói quen đơn giản như vậy. Thưa ông chủ cửa hàng, ý ông là thử làm bậy sẽ giết chết ông sao? Ngày 9 tháng 11, năm thứ 11 bà ta đã cố gắng sinh đứa con trai thứ hai của Su Bill. Su Yên qua đời vào ngày 21 cùng tháng. Điều này có thể là do biến chứng sau sinh.
Bây giờ là Hongwoo, tháng 6 năm thứ 11 có phải là ám chỉ đến Yue nó có thể sống được hơn 5 tháng. Chúng ta nên làm gì nếu người phụ nữ gặp khó khăn trong quá trình sinh nở? Tôi vẫn còn. Anh chàng độc thân không có bạn gái, sao lại đi nói chuyện với tôi về việc sinh nở khó khăn? Đó là sinh mổ. Đây là loại phép thuật gì vậy? Ngay cả bạn cũng không biết sao? Có lẽ bạn chưa biết, đó là khi bạn gặp khó khăn trong việc sinh con tự nhiên. Em bé được lấy ra trực tiếp từ tử cung. Rạch bụng ra và lấy nấm tai bạc ra. Vậy chẳng phải điều đó có nghĩa là người lớn cũng sẽ gặp nguy hiểm sao? Sơ ha. Nó là cái gì vậy? Sau khi bác sĩ mổ bụng, làm sao có thể khâu nó lại được? Người lớn đó đã chết. Phẫu thuật mổ lấy thai được thực hiện để cứu sống những người không thể sinh con bình thường. Cả người lớn và trẻ em đều có thể được bảo vệ. Nếu bụng bị rạch mở, việc loại bỏ thai nhi giúp cứu sống người mẹ. Như vậy chẳng phải sẽ loại bỏ khả năng sinh nở khó khăn sao? Ca sinh mổ này có khó không? Người đó hoảng sợ rút điện thoại ra. Tôi đã tìm kiếm một video hoạt hình 3D minh họa ca mổ lấy thai. Sau đó, nó được trao cho xem đoạn hoạt hình này. Bạn chỉ biết đến sinh mổ mà thôi. Chuyện gì đã xảy ra? Cửa hàng này đang có vấn đề gì vậy? Đây là điện thoại di động. Bạn thậm chí còn không biết điều đó, phải không? Giờ thì nó đang làm cho những đứa trẻ 4 tuổi sợ hãi đến mức người đàn ông 80 tuổi, hầu hết mọi người đều có điện thoại di động. Má thậm chí còn chưa kịp hỏi về chiếc điện thoại. Âm thanh phát ra từ vật thể trong tay tôi sợ đến nỗi suýt nữa thì ném cả điện thoại đi. Cố gắng kìm nén vô số câu hỏi trong tâm trí tôi. Má nhanh chóng bị cuốn hút bởi những hình ảnh được video kết hợp cả văn bản và âm thanh rất thu hút. Không chỉ riêng hoàng hậu ma, ngay cả cô gái trẻ cũng có thể thấy rõ điều đó. Còn có những cách sinh nở khác. Ôi mẹ ơi, có chuyện gì vậy? Cái gì đang gọi trên điện thoại vậy? Bạn muốn xem không? Quên chuyện đó đi, đó chỉ là một cửa hàng đồ cổ nhỏ, không có gì đặc biệt cả. Tôi đang rất ổn ở đây. Cửa hàng kinh doanh tốt và không bị nóng, vì không bị trời không thực sự nóng. Tôi cần gặp khách trước đã. Cửa hàng vừa cúp máy. Bạn đang nói chuyện với bố mẹ ở nhà phải không? Bố mẹ tôi đã nghe lời anh họ tôi. Hay nói rằng tôi đang mở một cửa hàng, nên tôi muốn và xem nào. Chiếc điện thoại mua từ cửa hàng này cũng có thể truyền âm thanh qua quãng đường hơn 1000 dặm. Tôi cảm thấy thế nào? Hòa thuận với gia đình chú heo. Cảm giác như đang sống cùng những người từ thời cổ đại vậy. Đúng vậy, chỉ cần có tín hiệu, đừng nói gì cả. Truyền âm thanh qua quãng đường bạn có thể thực hiện cuộc gọi trực tiếp ngay cả khi cách xa hàng nghìn dặm. Chị ơi, em không cười chị đâu. Tôi nghi câu hỏi của bạn. Cửa hàng dễ thương quá. Tôi có thể mua một cái không? Tôi cần cái dụng cụ mở đường may này. Sao không mua điện thoại mới đi, thằng nhóc danh con. Không hề rẻ, điện thoại di động không đắt tiền, không cần thiết phải sử dụng những thứ quý giá. Tôi lấy những món đồ đắt tiền. Cửa hàng đó có thể giúp tôi mua điện thoại không? Nay bạn không còn dùng điện thoại di động nữa, ngay cả người già mù chưa cũng có thể lấy nó ra từ túi. Lấy điện thoại ra, những cuộc gọi điện thoại khéo léo của người phụ nữ này, cả về giọng nói lẫn cử chỉ là tính khí. Họ đều xuất thân từ những gia đình giàu có. Làm sao hình ảnh người vợ giàu có lại có thể xuất hiện? Không có điện thoại di động, cửa hàng thì mọc khắp nơi, nhưng chỗ tôi lại không có cửa hàng điện thoại di động nào cả. Tôi sẽ đặt mua một cái cho bạn. Bạn chọn một màu và chú heo sẽ tặng bạn một thỏi vàng. Hãy nói mua một cái. Ngay cả khi bạn mua nhiều chiếc, vẫn sẽ còn thừa một số chiếc. Bạn nên trả lại nó quá đắt. Nếu nó quá nặng thì chiếc kẹp tóc này. Chủ cửa hàng, nếu ông đồng ý, tôi có cần 4 chiếc điện thoại nó giúp tôi. Người phụ nữ này đang tặng 4 chiếc điện thoại di động phải không? Ồ, vậy thì bạn có thể chọn dạng, biến dạng và màu sắc. Ông đã chi hơn 25.000 nhân dân tệ tiền tiết kiệm của mình chỉ trong một lần. Hình như chú Su đã hết sạch đồ rồi. Vâng, thỏi được tặng. Tôi không còn lựa chọn nào khác ngoài việc bán. Lẽ ra đơn hàng phải được đặt trong vòng nửa tiếng. Điện thoại sẽ được giao. Khi hoàng hậu Mã nhìn thấy người đàn ông bán tôm đang chơi game trên điện thoại, khi bạn có thể xem video và truyền giọng nói của mình qua hàng nghìn dặm, ông ta bị cám dỗ và lập tức buông tay. Người bán tôm đã mua cho anh ta 4 chiếc điện thoại di động. Sau khi nhận được điện thoại, hoàng hậu Mã trằn trọc mãi mà vẫn không tìm ra cách mở nó. Tôi sẽ hướng dẫn bạn cách sử dụng điện thoại di động. Hãy nhìn vào nút bên phải này, chỉ cần nhấn nút nguồn thôi. Bạn chỉ cần nhấn vào dưới nút nguồn này để bật điện thoại. Vẫn còn số điện thoại này chưa được xử lý. Tôi dùng thẻ SIM này nên không thể gọi điện hay truy cập internet. Để truy cập internet, bạn chỉ có thể kết nối với sau đó bạn mang thẻ căn cước của mình đến phòng giao dịch để làm thẻ điện thoại là được rồi. Thưa ông chủ cửa hàng, chúng ta không thể cắt bỏ phần đó từ. Tôi đã tải hướng dẫn phẫu thuật vùng bụng về điện thoại mà không gặp vấn đề gì. Tôi sẽ tải thêm vài bộ phim truyền hình cổ trang cho bạn xem. Khi không có việc gì để làm, bạn có thể xem để giết thời gian. Sau khi con Tom tải video xuống, tôi cũng đã tải xuống khá nhiều bài hát cho anh ấy. Làm việc với bộ phim và những việc khác trong hơn 1 giờ. Gặp gỡ hoàng hậu Ma, số thao tác cơ bản của điện thoại di động hiện nay. Xin chân thành cảm ơn cửa hàng. Trời đã tối rồi nên tôi sẽ không làm phiền cửa hàng nữa. Không có ghé thăm thường xuyên khi bạn có thời gian nhé. Cô gái, bạn đang cầm gì trong tay vậy? Hi hi. Vật này nặng 8 cân. Bạn nên xem, đó là cửa hàng, những vật dụng mà mọi người thường cầm trên tay. Sao lại có nhiều điện thoại di động thế nhỉ? Hi hi, điều này thật tuyệt vời. Tôi luôn muốn hỏi, nhưng lần nào cũng bị trì hoãn vì những việc khác. Bất ngờ, cô gái ấy cuối cùng cũng đã có được thứ này. Hiện nay đã hơn 5 giờ chiều rồi, chắc chúng ta sẽ ăn tối sớm thôi. Cô gái, giờ tôi đã dùng thử điện thoại này rồi, làm ơn hãy dạy tôi cách sử dụng nó. Ôi, đau vai quá, tôi bị nhét nó vào cả ngày rồi mà chẳng ai xoa bóp cho tôi cả. Cố lên. Em gái, ngồi đây và để anh xoa bóp cho em nhé. Cô gái à, làm ơn hãy mạnh mẽ hơn một chút, lực này vừa phải. Này cô gái, bạn có thể dạy tôi nhanh được không? Dưới sự hướng dẫn của hoàng hậu Mã, chiếc điện thoại này đã được dạy cách sử dụng. Nhanh chóng học được cách sử dụng điện thoại. Thật không may, điện thoại của tôi không có thẻ SIM và không bên có trong sóng, không có gì cả. Xuống trò chơi điện tử, hoặc đó chỉ là một viên gạch có thể tỏa sáng. Dù vậy, Trung Nguyên Chương, họ vẫn trân trọng chiếc điện thoại của mình như những báu vật quý giá. Hoàng hậu Ma, nhưng đúng lúc này, anh ta nhấc điện thoại lên vang với Su Yeongang. Tìm Trình phát nhạc. Anh ấy đã chơi một trong những bài hát yêu thích của mình. Lạm dụng cái cũ. Này cô gái, sao lại có người hát trên điện thoại của cậu vậy? Đây là bài hát mà cửa hàng đã tải xuống cho tôi. Tôi sẽ cho bạn xem một bộ phim truyền hình. Hãy nhìn xem, đó chính là phăng mà tôi đã nhắc đến. Có một người tí hon bị mắc kẹt bên trong một khối nhỏ. Làm như sao mà nhiều người tí hon như vậy lại có thể sống bên trong điện này?
Bạn nghĩ sao? Nó thậm chí còn đẹp hơn cả cung điện hoàng gia hiện tại của chúng ta. Tại sao những người này lại mặc những bộ quần áo kỳ lạ như vậy? Học luật và TikTok, làm thế nào để nói chuyện với tay chân này trông khá giống nhau, nên đừng. Bạn không thể xem TV một cách yên tĩnh được sao? Tôi không thích xem đi chỗ khác và đừng làm phiền được xem phim của tôi. Hi hi, thôi cãi nhau đi, chúng ta chỉ tò mò thôi mà. Phải không? Sao họ cứ nhắc đi nhắc lại về vài người phụ nữ đó vậy? Xảy ra trong hậu cung. Hoàng đế hoàng gia vừa qua đến đó chính là người được gọi là hoàng đế ung chính, cảm thấy tốt hơn chúng ta. Họ cho rằng điều đó quá phiền phức nên đã dẫn theo một thái giám đi. Các đội đang chiến đấu ở đâu? Tại sao những điều này lại không xuất hiện? Những âm mưu trốn cung đình trong câu chuyện này tuyệt vời. Đúng như dự đoán, không người phụ nữ nào trong sân sau là Yu cả. Những người như vậy vẫn còn ngưỡng mộ Bạch Tuộc. Tất cả các thế thiếp chỉ được đưa vào sau khi tôi cho phép. Họ đều là những người phụ nữ có lý trí sắc bén. Nếu không thì sẽ ra sao nếu hậu cung liên tục âm mưu và bày kế chống lại nhau? Hãy đi tìm hai người hầu gái chu đáo đến đây. Người chủ cửa hàng nói sau khi Yu rời đi, đã rời đi sau 4 năm ở bên cạnh lỗ thế. Phải chăng là vì ngai vàng? Vì vậy, có lẽ họ đã sử dụng một số thủ đoạn mờ ám. Phải chăng việc Yu sinh khó cũng có liên quan đến anh ta? Yu đã sinh một con trai và 2 con gái. Phụ nữ không được tái sinh, sao chuyện đó lại có thể xảy ra một cách trong trường hợp sinh nở khó khăn? Người hầu này sẽ gửi lời chào đến bệ hạ. Ta muốn hai người phục vụ phi tần của thái tử, tiểu thư. Từ đó trở đi, bà Yên ăn gì trong 3 bữa một ngày? Bạn đã đi đâu và gặp gỡ những ai? Anh ấy đã nói gì? Mọi việc bạn làm đều cần được xem xét kỹ lưỡng. Hãy lắng nghe thật kỹ, rồi báo lại cho tôi nghe. Chính hoàng hậu là người đã tìm ra khung cảnh hoàn hảo. Ngày mai, hãy đi triệu tập tất cả các quan lại và quý tộc từ cung điện. Hãy cùng nghe ý kiến của họ về sinh mổ. Sau đó, hoàng hậu mã cầm bút và xem video hướng dẫn. Trang thiết bị y tế và môi trường y tế cần thiết cho các thủ thuật phẫu thuật và chăm sóc sau khâu. Tất cả các biện pháp phòng ngừa và các chi tiết khác đã được ghi chép cho một số danh y nổi tiếng trong cung điện. Hãy xem xét kỹ toàn bộ nội dung của bài báo này. Đây là một phương pháp điều trị chứng khó sinh, quá trình chuyển dạ khó khăn, mổ lấy thai trên và cộng sự. Tôi chưa từng nghe nói đến việc mổ bụng phụ nữ mang thai. Nếu các vết thương được khâu lại, người đó vẫn có thể sống sót. Hãy cứ để yên chuyện này. Thưa bệ hạ, hãy học thuộc các phương pháp nêu trên. Nó nói gì về thiết bị hút dịch cho dao mổ? Dao mổ siêu âm, chen và cộng sự chưa bao giờ đề cập đến các loại kháng sinh, oxytocin. Tôi nghe nói những thứ này không phải là tài sản của một lãnh chúa. Nhưng với sự có mặt của chủ cửa hàng, việc đi vào phía sau tôi chắc chắn sẽ mua những thứ này cho bạn khi cả thế giới mua chúng. Ông chủ, cửa hàng này có mua bán vàng không? Nhận lấy. Đây là một cổ vật thời nhà Minh và nhà Kim. Sếp đang nói đùa, đây chẳng phải là tin vui gì. Kim gom đến in của triều đại. Nếu đây thực sự là một cổ vật mạ vàng thời nhà Minh thì nó sẽ có giá trị bao nhiêu? Nhà Minh có một vị hoàng đế tên là Hồng Đông Tiên vào năm đó chỉ có giá trị 1900. Nó được chụp ảnh khi nặng 146 gram. Giá chào bán cao ngất trời là 8,0. Đứa trẻ này hình như chẳng biết gì cả. Một chiêu thức mạnh mẽ khác sắp ra mắt. Tôi cứ tưởng nó có từ thời nhà Minh, nhưng hóa ra lại là từ nó chỉ là vàng thôi. Độ tinh khiết không cao lắm nên nó chỉ có thể bán với giá 18.000, được không? Vậy thì tôi sẽ bán nó. Lúc này, Su Yuan Gang mệt mỏi rã rời. Trong khoảng thời gian này, ông hãy hỏi bố chuyện thiếu sót trong hệ thống phong đất của họ không được bất kỳ vị. Câu trả lời khiến anh ấy rất vui. Ông ta tức giận nhưng không thể làm gì được. Tôi quay lại cửa hàng tôm để nhờ giúp đỡ lần nữa. Hasia, bạn thân mến, sao giờ bạn mới đến? Tôi đã đến đây nhiều lần rồi. Tôi vẫn chưa thấy bạn mở cửa. Mặt trời giữa trưa, nó quá rộng lớn và phong cảnh khu vực đó không có nhiều khách du lịch nên tôi chỉ ở nhà và tận hưởng không khí mát mẻ từ máy điều hòa. Chú muốn uống gì à? Chú muốn uống nước có ga không à? Ồ, đồ uống có ga là gì vậy? Tất nhiên, lon thiết này sẽ lạnh ngắt vào mùa hè. Bạn nên uống các loại đồ uống có đá. Chu Nguyên Chương nhặt lên pha chế đồ uống. Tôi không ngờ mình lại có thể nói đùa lớn như vậy trong lúc uống thứ đồ uống. Lần đầu tiên Su Yuan Gang uống đồ uống có ga đó khiến tên thái giám đứng gần đó kinh hãi. Hãy bảo vệ người lái xe, hãy bảo vệ người lái xe. Sao tôm trong nước này lại cay thế? Vừa nãy tôi xích nghẹn chết. Đây là nước có ga chứ không phải cách uống đúng kiểu. Thảo nào bạn lại nghẹn thở như vậy? Bạn nên uống từng ngụm nhỏ như tôi vẫn làm. À, tôi hiểu rồi, chúng tôi đã rút kinh nghiệm từ lần trước. Su Yuan Gang chỉ mí môi, một ngụm đầy đá lạnh, nó mang theo không khí trong lành. Tập để Chu Nguyên Chương, đôi mắt cô ấy mở to. Nếu cô ấy không quá dịu dàng, tôi em rằng loại nước ngọt có ga này thức uống ngon nhất mà tôi từng uống là ý gần. Tôi chỉ thích ăn đồ mò thôi, mang về cho cậu ấy uống thì tuyệt vời. Lần trước, Hà Tiểu Du họ nhắc đến hệ thống phong tước của Su Yuan Gang với chúng tôi. Chất độc của vua chư hầu, hãy thử suy nghĩ xem, chu đế lên ngôi hoàng đế là do may mắn. Nếu lúc đó Su Yuan Gang có để hạn chế quyền lực của các vị vua chư hầu, liệu điều đó sẽ không xảy ra sao? Tình hình các hoàng tử nổi loạn. Lịch sử này đã được viết nên rồi, khi chuyện gì đó xảy ra sẽ không có chuyện nếu như nữa. Đây không phải là với Sia. Các bạn muốn thảo luận về vấn đề này không? Hệ thống chư hầu của ông họ Chu chỉ xem xét tình hình hiện tại, họ không hề nghĩ đến những gì sẽ xảy ra trong 100 hoặc 200 năm. Điều này có thể giải sự sụp đổ của triều đại. Nguyên nhân là do hệ thống phong kiến này. Chúng ta đang nghĩ ra hệ thống chư hầu vương quyền như thế nào. Điều này có thể dẫn đến sự sụp đổ của triều đại nhà Minh như thế nào. Chu Nguyên Chương, hệ thống lãnh chúa phong kiến đã được Woody chuyển lại. Sau khi lên ngôi, Woody muốn ngăn chặn điều tương tự xảy ra. Vì vua chư hầu đã từ bỏ quyền lực và chấm dứt việc cai trị lãnh tất cả mọi thứ, ông ta cũng mất đi quyền lực quân sự. Tuy nhiên, lão Su có lẽ ông ấy chưa bao giờ mơ đến chuyện có con cháu. Chúng sinh sản rất nhanh, hầu như không khác gì lợn rừng. Con cháu của Chu Nguyên Chương đến cuối triều đại nhà Minh có bao nhiêu người được sinh ra? Hàng hoàng gia gần 100 thành viên, 400.000 người. Những thành viên hoàng gia này không tham gia vào quá trình sản xuất, họ sẽ không dựa vào bản thân mình, họ chỉ chờ đợi triều đình mỗi tháng. Sự tức giận, hãy nghĩ về việc triều đình không chỉ để duy trì một đội quân và vẫn cần phải gây quỹ như vậy. Gia tộc họ Su đông đúc sẽ tự nuôi sống bản thân như thế nào? 400.000 người đang hướng về sự thịnh vượng của chúa Suvasi, nhưng tôi chưa bao giờ tưởng tượng nó lại trở nên cấp độ này. Vậy đừng nhắc đến con số 10 là số tượng trưng cho mỗi thành viên trong hoàng tộc. Thành viên một năm, thức ăn vào thời điểm họ định tiêu $4 triệu một cách vô ích. Tôi em rằng những ngày đầu thành lập tòa án đều số liệu thiên văn.
Chẳng trách bạn tôi, Seer, nói rằng con cháu chúng ta là con vật này thậm chí còn mạnh hơn cả lợn rừng và nó thuộc về hoàng tộc. Điều này cũng đẩy nhanh quá trình hợp nhất đất đai của các. Điều này dẫn đến việc người dân không còn đất canh tác. Triều đình không thể thu thuế, triều đình cần phải hỗ trợ các quan lại. Chúng ta cũng cần hỗ trợ quân đội. Chúng ta cũng cần phải giải quyết nhiều sự việc thường xảy ra khi chúng ta không có tiền bạc hay lương thực. Vậy làm sao chúng ta có thể giúp đỡ họ? Do đó, triều đại nhà Minh đã sụp đổ. Nguyên nhân là do gia đình họ Su tự gây ra chuyện này. Tôi không ngờ rằng điều tôi đã suy nghĩ ngày đêm lại, hệ thống lật đổ lâu đời sẽ gây ra. Xét đến mức độ nghiêm trọng của hậu quả, có vẻ như chúng ta đã hoàn toàn sai lầm. Nếu hệ thống lật quân vua bị bãi bỏ, mức giảm các thành viên hoàng gia, Liêu nghệ thuật biểu diễn có thể cứu vãn triều đại nhà Minh. Bãi bỏ hệ thống vua của các vị vua chỉ là giải pháp tạm thời, hơn nữa không phải là giải pháp có thể hủy bỏ việc phong tước và lật đổ nhà vua. Ngay cả khi nhà vua đã băng hà, ngay cả khi người thân vẫn còn sống, họ vẫn sẽ bị lớn nguồn lực tài chính. Không phải là không thể trả lời câu hỏi này. Này Seer, nói nhanh cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra vậy. Mỗi thế hệ bị rút ngắn xuống còn 30 người rồi bị chặt đầu. Vấn đề không phải là chặt đầu chết của 3 đời con cháu. Thay vào đó, họ bày tỏ sự tước bỏ đặc quyền hoàng gia. Tất cả các quyền lợi dành cho thành viên. Cuộc tấn công đã dừng lại sau thế hệ thứ 3. Họ sẽ tự nuôi sống bản thân bằng cách nào? Điều này dẫn tôi đến một vấn đề khác. Để giải quyết vấn đề chu cấp cho hoàng gia, người ta không thể giống như anh cả Heo, người chỉ đối xử với hoàng tử và họ hàng như lợn. Heo và cừu, phải không? Anh Heo, vua lật đổ nổi loạn, nhưng vua lật đổ thì không can thiệp vào công việc chính quyền địa phương. Các vấn đề quân sự không thể chỉ giới hạn trong phạm 6 lãnh địa của một người. Nó là cái không giống như việc nuôi lợn. Vì vậy, phương pháp này sẽ không hiệu quả. Cần phải thuyết phục con cháu nên trở nên tự lập. Không điều trị, nhưng chúng cũng không thể bị hạn chế. Kinh doanh, chính trị, quân sự, ngoài việc mang danh hiệu hậu duệ của gia tộc họ Su, giống như những người bình thường, hoàn toàn không có sự khác biệt nào cả. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã giải đáp thắc mắc của tôi. Người bạn trẻ, Su, chú đang làm gì vậy? Chúng ta chỉ đang trò chuyện thôi, đưa hành lý cho tôi nhé. Tại sao một cuộc trò chuyện với người thông thái lại có giá trị hơn 10 năm học tập? Nếu không phải vì lời giải thích của bạn tôi thật đáng sợ, tôi có vắt óc suy nghĩ mãi cũng không nghĩ ra được giải pháp nào cả. Hi hi, tất cả là nhờ cư dân mạng. Họ đã tóm tắt mọi thứ rất rõ ràng. Cư dân mạng đã nói gì mà cho là đúng. Vừa nãy, Hạt Tiểu Dừa có nhắc đến chuyện đất đai và quân sự. Có những cách nào tốt để giải quyết vấn đề này? Câu hỏi về phương pháp rất khó trả lời. Tình trạng thôn tính đất đai diễn ra tràn lan trong thời kỳ vạn lịch của triều đại nhà Minh mới bắt đầu. Lần một roi đánh đã thất bại trong việc kiềm chế tình trạng sát nhập đất đai. Trong xã hội phong kiến, năng suất thấp, đất đai là công cụ duy nhất để đo lường sự giàu có và địa vị. Người càng sở hữu nhiều đất đai thì càng giàu có, địa vị xã hội càng cao thì càng có nhiều quyền lực. Đúng vậy. Vậy còn bây giờ thì sao? Chú Su, chú có sao không? Giờ ai còn đi trồng mấy thứ này nữa? Anh ta hoàn toàn có thể kiếm tiền bằng cách làm những công việc lặt vặt bên ngoài trong cả gia đình. Thu nhập từ việc làm nông trong một năm tương đương với thu nhập từ đất đai của nó đã bị bỏ hoang nhiều năm và được giao cho người khác. Không ai trồng được thứ đó cả. Thực sự không có cách nào để giải quyết vấn đề này. Có tình trạng hợp nhất đất đai không? Không hoàn toàn. Không có cách nào. Giải pháp thực sự cho vấn đề này chỉ xuất hiện dưới thời hoàng đế Ung. Các quan chức tham nhũng đã được đưa vào nước này. Trong thời kỳ họ đang quan chức tham nhũng vào nhà có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là phân phối đất đai theo số lượng người dân. Ai không có đất, ai không phải đóng thuế. Người càng sở hữu nhiều đất đai thì càng phải đóng nhiều thuế. Chú Heo ơi, sao chú lại bồn chồn thế? Hi hi, tôi không chỉ đang lặp lại lời của cậu bạn sinh đâu. Bạn muốn tạo thêm không khí cho cuộc trò chuyện. Tôi chợt nhớ ra mình vẫn còn việc cần giải quyết, nên tôi sẽ đi trước. Hãy quay lại với công việc đó. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về những gì đã xảy ra ngay sau khi Trung Nguyên Chương trở về. Tất cả các bộ trưởng đều tập trung để công bố một sự kiện trọng đại. Khi Trung Nguyên Chương biết được từ miệng con tôm rằng triều đại nhà Minh sắp diệt vong, quyết định cho rằng sắc lệnh này đã thay đổi lịch sử, nhưng không ngờ lại vấp phải sự phản đối khốc liệt đối với Triều Tiên ngày nay. Tôi có 2 điều muốn thông báo. Việc đầu tiên tôi dự định làm là thay đổi hệ thống thuế. Thực chất đó là chính sách tuyển dụng. Những người đàn ông đã được phân bổ cho gia đình được miễn thuế đất. Thuế đất nông nghiệp dùng cho đám cưới và các loại thuế đánh vào quà tặng liên quan đến hôn nhân và các vấn đề khác đã gắn thuế thân với đất đai. Thưa bệ hạ, điều này tuyệt đối bị cấm. Hồ Giang có vai trò quan trọng như thế nào trong việc thành lập triều đại nhà Triều đình, chính phủ, quân đội, năm đều có tuổi thọ ngắn. Nó chỉ có thể hoạt động đúng cách nếu dựa vào thuế. Bệ hạ nay muốn miễn trừ. Việc bãi bỏ thuế thu nhập cá nhân cho người dân thường là một hành động nhân ái quan tâm đến người dân, nhưng nếu không có các khoản thuế này, tòa án sẽ thu được ít thuế hơn nhiều mỗi năm. Chỉ dựa vào thuế mà khó có thể bền vững. Đề tài của bạn ủng hộ quan điểm rằng Hắc Xiang nên hoàn toàn dựa vào thuế đất. Chẳng phải những người vô gia cư đó sẽ được miễn thuế sao? Theo cách này, điều đó làm tăng thêm gánh nặng cho người dân. Tôi lo sợ thế giới sẽ rơi vào hỗn loạn. Thanh Trần đã phản bội sự chính trực của mình. Những người quỳ xuống đó thực sự làm điều đó vì lợi ích của cả trăm người. Điều họ tên đó có được hồi sinh rằng tất cả chỉ vì lợi ích của họ. Một khi chúng ta thuế thân và các loại thuế khác không áp dụng cho đất đai, người dân địa phương không cần phải đóng thuế. Họ sợ hãi. Tôi sẽ chỉ đơn giản là đánh thuế lên họ. Hamir Malam, chúng muốn ngăn cản chúng ta. Trời muốn trở thành hoàng đế của ta, mong muốn mọi người có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Bạn nên ra mặt và ngăn chặn chuyện này. Bạn thực sự muốn mọi người phải đi bộ qua những đống đổ nát sao? Những ngày của thời kỳ đó, bạn có muốn triều đại nhà Minh trở thành một tán tích đổ nát không? Thần dân đặng của bạn không dám. Ngươi không dám. Ta sẽ xem ngươi có dám hét lên thưa bệ hạ. Thần sẽ lên rồi những nỗ lực ngăn cản của bạn. Ngay cả khi chỉ cần người dân nhà Minh sống trong hòa bình và thịnh vượng, ta sẽ chờ một lát. Điều này sẽ thúc đẩy thái tử ban hãy liệt kê chi tiết và gửi bản sao cho tổng thư ký Song càng sớm. Các bản ghi chép đã được gửi đến nhiều nơi khác nhau trên triều đại nhà Minh gia tộc cổ xưa. Thưa bệ hạ, thần tuân theo chiếu chỉ của bệ hạ. Vấn đề thứ hai phong tước cho thần sẽ đảm vị trong năm nay, và tôi có 17 người con trai vì họ là hoàng tử và cháu trai của hoàng đế. Vậy thì chúng ta phải nêu gương cho cả thế giới. 10 nghi lễ đã được dâng lên cho họ và họ được bố trí ở vị trí chỉ bằng tinh thần tự lực. Con cháu nhà họ Su mới thực sự do đó danh ta đã ra sắc lệnh giảm quyền tước hiệu của các hoàng tử qua tuổi 30 tuổi và có trách nhiệm hậu duệ của Trung Sơn. Ngoài việc sở hữu gia tộc Su, họ sẽ không còn sở hữu gia cái nào ngoại trừ những người là con cháu của họ. Lời nói của tôi vô nghĩa. Phiên tòa kết thúc. Hôm nay
Bố có chuyện gì vậy? Một chính sách quan trọng như vậy đã được ban hành đúng. Tôi không hiểu sao dạo này bố lại cư xử lạ lẫm thế. Anh ấy trút hết mọi việc lên vai tôi suốt cả ngày. Tôi phải mất cả ngày mới chạy bố đến cung điện quân minh của mẹ tôi. Trong quá khứ có những loại chứng chỉ của anh chỉ đề cập đến chuyện đó trong các phiên tòa và sau đó các bộ trưởng đã thảo luận. Nhưng lần này thái độ vô cùng cứng rắn. Hãy nói lên suy nghĩ của bạn, cản trở tôi sẽ phải hứng chịu cơn thịnh nộ của cả gia đình họ. Đó là điều đúng đắn cần làm một thứ kỳ lạ. Mẹ nào lại nói như vậy chứ? Đây là điện thoại di động. Subio sẽ nữ hoàng đã dạy ông cách vận hành nó. Phương pháp này đã được trình bày trên điện thoại cho các em trai tôi xem chiếc điện thoại này. Tuyệt vời, tôi sẽ đến lăng mộ quân minh ngay bây giờ. Nếu có thể, tôi sẽ cầm cố cả điện thoại di động. Subio và đoàn của ông đã đến cung điện cầu thay. Trung Nguyên Chương và Hoàng hậu Mã đang nghe nhạc. Bố ơi, con chưa bao giờ nghe thấy bài hát này phát trên điện thoại của bố cả. Bài hát này có tên là Lòng trung thành với Tổ quốc. Hãy nghe kỹ bài hát này. Mặc dù bài hát này khá dễ của triều đại Nam Tống, nhưng tôi nghĩ nói này rất phù hợp với bậc cha vĩ đại. Nó đã lay động trái tim tôi. Tôi muốn chộp lấy một con dao và lao ngay đến chỗ này. Người em trai thứ tư, hãy nhớ điều này. Con dao không giết hại lẫn nhau. Bố ơi, bố đang nói gì vậy? Con không hiểu. Không có gì, hôm nay chúng ta sẽ nói về việc tước hiệu của hoàng tử. Điều việc yêu cầu tất cả các bạn chịu trách nhiệm khi bước sang tuổi 30 có còn điều đó vô nghĩa không? Con cái và cháu chắc đều có những phước tận hưởng cuộc sống của mình ngay cả khi không có con cái hay cháu. Bạn vừa nói gì vậy? Bố ơi, ý con là con cháu cũng cần điều đó. Tôi hoàn toàn đồng ý rằng nỗ lực và làm việc chăm chỉ không phải là cách để sống. Tôi đồng ý với hệ thống các hoàng tử mà bạn đề xuất. Chúng tôi rất hài lòng với sự thông cảm của bạn. Các bạn nên học hỏi từ người anh thứ tư, tức là bố. Tôi có thể xem điện thoại của bạn được không? Minh kỳ lạ. Đây là lần đầu tiên tôi nghe bài hát này. Sao lại có cảm giác như đang rơi từ độ cao cực thấp? Loại bài hát này được gọi là bài hát của đứa trẻ, không được phép phát hành. Su Yeongang vừa lấy lại được điện thoại và định tắt nhạc. Màn hình điện thoại đột nhiên tối đen, nó không sáng lên dù tôi đã mở khóa bằng cách nào đi nữa. Tôi không nghĩ đó là những gì tôi nghe được từ chủ cửa hàng tôm. Điện thoại cần được sạc pin, nếu không, nó sẽ tự tắt và sạc khi hết pin. Liệu thứ này có tồn tại không? Việc thiếu cổng sạc lẽ ra đã là chuyện của quá khứ. Khu vực bán tôm nên có trạm sạc điện thoại. Thôi vậy, tôi sẽ ăn tôm ngay bây giờ. Cửa hàng của Soyu đã sạc điện thoại của chúng tôi. Nghe nói Trung Nguyên Chương sắp đến cửa hàng nhỏ kỳ diệu này. Woody và những người khác lập tức trở nên phấn chấn. Rồi đến những đứa con trai qua điện thoại chưa từng thấy. Anh có thể tặng mỗi người chúng tôi một cái được không? Hamim Malum, mấy đứa nhóc cần điện thoại di động để làm gì chứ? Cha và các con trai rất. Nó sắp bật rồi. Lúc đó, dù có nhớ cha đến mấy, chúng ta cũng không thể giá mà có điện thoại di động. Những người con trai nhớ cha có thể đến thăm cha. Vì có thể lấy điện thoại ra kiểm tra mọi thứ bất cứ lúc nào được coi là dấu hiệu. Hãy để quá khứ qua đi. Hàng đầu. Tôi sẽ đi mua cho các cậu vài cái điện thoại di động. Những người bạn tốt. Cả hai điện thoại của tôi đều hết pin. Bạn có thể giúp tôi sạc pin được không? Điện thoại của chú Su có lẽ là chỉ mất 2 tiếng đồng hồ để no căng bụng với món ma của Sisyphus. Bạn có thể mua giúp tôi 4 chiếc điện thoại nữa được không? Đây chỉ là một yêu cầu nhỏ thôi, nhỏ để bày tỏ lòng biết ơn của cháu. Chú heo, số tiền bạn đã đưa cho tôi đã có đủ rồi. Tôi không thể nhận thêm cái này nữa. Sẽ còn nhiều lúc tôi cần sự giúp đỡ của bạn. Người bạn tôm nhỏ của tôi. Hãy coi số tiền này như được cất giữ ở đây để chúng ta có thể mua. Bạn đang đặt cái gì trực tiếp vào bên trong vậy? Cứ trừ tiền đi thôi. Hà hơ, bạn có muốn tôi làm người mua sắm cá nhân cho bạn không? Tôi rất cần sự giúp đỡ của bạn để mua một số thứ. Được rồi, tôi sẽ cân cục bằng này sau. Nó có thể bán được với giá bao nhiêu? Bạn vừa nói là bạn tôi sẽ đặt mua 4 chiếc điện thoại cho bạn ngay bây giờ. Sau đó Trung Nguyên Chương ăn tôm, trò chuyện trong khi chờ điện thoại sạc đầy. Trước khi kịp nhận ra thì trời đã tối rồi. Tôi vừa cân bằng xong. Nó khoảng 300g, tức là 300.000. Tôi đã mua 4 chiếc điện thoại di động với giá 40.000 nhân dân tệ và vẫn còn 260.000 nhân dân tệ. Nhưng vì nếu họ muốn tôi là người mua sắm cá nhân, tôi vẫn sẽ tính phí hoa hồng cho họ. Soyu, em cứ chấp nhận tùy ý. Chuyện này không có gì to tát cả. Vậy thì tôi sẽ lấy nó. Nếu cách đó không hiệu quả thì giảm 10%, 5% không thành vấn đề. Sao cậu lại khách sao thế? Nếu thực sự phải cắt giảm, tôi nghĩ 30% là hợp lý. 30%, đây có phải là quá nhiều? Nếu 30% chưa đủ, thì 40% nó theo cách bạn thấy phù hợp. Nếu nó theo 30% của ngày hôm nay, nếu tôi chi 40.000 thì tôi có thể nhận được tiền hoa hồng 12.000 nhân dân tệ. Trong trường hợp đó, cảm ơn bạn, lòng hào phóng của chú heo. Để tôi mời bạn vài món ăn nhẹ vào đêm khuya nhé. Chúng tôi hơi đói bụng nên tôi sẽ gọi món nướng thịt và uống bia nào. Hoàng đế ăn chậm rãi vì trời đã tối. Chúng ta sẽ không quay lại cung điện kinh kỳ nghỉ ngơi. Hôm nay không sao cả, tôi đang có tâm trạng tốt nên tối nay tôi sẽ không về nhà. Chúng tôi sẽ ở lại đây với bạn. Bạn nhỏ có thể nếm thử món ăn đặc sệt này một chút thôi. Thức ăn thật sự có vị như thế nào? Đầu tiên của Trung Nguyên Chương thay vì quay trở lại cung điện, thực ra đó là ở một cửa hàng món tôm nào cùng nhau thưởng thức thịt nướng và bia. Đừng ngại ngùng. Sisyphus cắt một xiên thịt 3 chỉ heo. Su Yeongang nấu chín thịt chỉ trong một miếng cá. Tôi cầm một xiên thịt, bắt chước động tác của một con tôm, mùi thơm của xiên thịt. Điều này khiến Su Yeongang vô thức nuốt khan. Món này ngon quá. Thịt mềm, bọc nước và có kết cấu tuyệt vời. Hãy để Su Yeongang Sisi ủng hộ chú heo và lão W. Chúng ta cùng ăn tôm nhé. Và hãy nâng ly bia lên và chờ họ cùng ly. Su Yeongang lập tức nâng cốc bia lên. Chỉ có W ghét xiang là không thể vung tay và run rẩy hồi lâu. Giơ cốc bia lên. Ôi trời ơi, hôm nay tôi không chỉ dùng bữa cùng bàn với đức vua, nhau uống rượu là một điều vô cùng tuyệt vời. Tiệc nướng mùa hè và bia, đơn giản đó là một trong những niềm vui lớn nhất của cuộc sống. Món này có vị lạ quá, còn màu sắc thì đây có phải là lão tiểu quái không? Hai đứa ăn đi, đừng ngại. Đặc biệt là lão tử, sao bạn lại dè dặt thế? Cứ thư giãn và thưởng thức bữa ăn thôi. Lão W, ý ông là sao? Tôi đã uống hết 7 hay 8 chai rồi và đã lâu lắm rồi đã không uống hết. Bạn đang nuôi cá à? Nào, cùng nhau uống một ly nhé. Soyu, nếu anh ấy bảo em uống thì cứ uống nhé. Hamim Malum, ông chủ cửa hàng, tôi chỉ uống một ly với ông thôi.
Bạn uống rượu như thế nào? Nó giống như uống thuốc độc. Bạn phải uống hết cả chai, chứ không chỉ bạn nên uống ít nhất nửa chai bia. Thôi bỏ đi chú Su, chúng ta cùng uống rượu thôi. CSU đang say rượu, tôi không say rượu. Đây mới chỉ là khởi đầu thôi, tôi đi lấy thêm bia đây. Ôi, mặt đất hôm nay đẹp quá. Con Tom trông hơi trơn. Thấy vẻ ngoài mờ ám của hắn, Su Yeon Gang quyết định thử hắn. Mùa hè. Và tôi ơi, liệu bạn có tin tôi nếu tôi thực sự là Su Yeon Gang không? Thôi bỏ đi, chú Su không mặc áo choàng rồng. Bạn thực sự nghĩ mình là người đặc biệt? Nếu bạn là hoàng đế, bạn sẽ là Chu Minh. Bạn có tin không nếu tôi nói tôi là Tần Thủy Hoàng? Ha ha, tôi chỉ đùa thôi. Nhân tiện, lần trước với món tôm, anh ấy nói Woody đã lãnh đạo 800 người và dám nổi dậy. Chúng tôi muốn biết làm thế nào ông ấy đã thành công. Cuộc nổi dậy của Chu đế đã thành công nhờ có Yêu Quang, người đã dạy dỗ anh ấy. Mặc dù ông là một nhà sư thông minh và giỏi chiến lược quân sự, ông đã một mình hỗ trợ Thái tử nước Yên dẫn 10.000 quân rời bỏ Bắc Kinh và đánh bại triều đình. Hàng trăm nghìn binh lính trong cuộc viễn chinh có thể nói đây là một trong những vũ khí của hoàng đế Chu. Cái tên này nghe quen quen. Bạn nghĩ sao? Tôi đã từng nghe đến ai khác ngoài Yêu Quang Siêu ở đâu nhỉ? Thanh kiếm Sugani Nan Trinh Gong phải được nhắc đến. Ông là một trong hai vị thần chiến tranh vĩ đại của triều đại nhà Minh. Lý Cảnh Lung là ai? Các vị tướng sáng lập triều đại nhà Minh của Lý Văn Trung, công tức nước Tào, rất am hiểu các phép vận dụng. Ông được Su vô cùng yêu quý vì cha ông là người dũng cảm và giỏi chiến đấu. Ông ta vừa thông minh vừa dũng cảm và được Chu Vân bắn hết lời khen ngợi sau chuyến viếng thăm. Ông được bổ nhiệm làm đại tướng và dẫn đầu quân đội trong một cuộc viễn chinh về phía Bắc. Hóa ra đứa trẻ đó được các thế hệ sau tôn thờ như một vị thần chiến tranh. Sao mình lại không nhận ra Lee Ging-golong vừa mới tránh né, phụ, hèn nhát và thiếu năng lực quân sự. Lee Long-ki, Udin Hầu Go-yi và Enlu Hầu Dabyugi tổng lực lượng 600.000 người từ Hiêu Binh xuyên biên tiến vào Bagu, xông vào Chu Đệ. Trận chiến của 100.000 quân nổi dậy kết thúc với cái chết của Chu Đệ. Họ đã bị đánh bại và mất hết áo giáp. Giết Nam La liệt khắp trốn thoát trở lại Texas. Có thể nói rằng Su Yên luôn phải chịu một phần lớn trách nhiệm cho tất cả là do Lý Tĩnh Long đấy. Ha ha. Vậy đây là hình ảnh của thần chiến tranh thời nhà Minh. Thật kỳ lạ khi người em trai thủ tu lại có thể trở thành những kẻ ngu dốt như chó sẽ không chết. Điều này thật quá đáng. Tóm lại, tất cả đều là lỗi của lão heo. Tại sao lại như vậy? Giờ thì tất cả là lỗi của chúng ta rồi. Đồ heo cho Su Yeon, nước binh lộ lo sợ mình không thể kiểm soát được phương ngoài Hy Công Quân. Chúng ta hãy giao tập đoàn Hoxi cho. Việc giết hại tất cả mọi người đồng nghĩa với việc không còn ai có thể cung cấp ra lời chiêm và để xét gián tiếp. Điều này đã dẫn đến cuộc nổi dậy thành công. Theo tính cách của tôi thì đúng là như vậy. Khi đến giai đoạn đó, để đảm bảo sự sống còn của các thế hệ ổn định của hai ta hoàn toàn có thể làm được điều đó. Nếu không thì ngay cả cái chết. Tôi chết trong sự bất an, nhưng tôi không bao giờ ngờ rằng người em trai thứ tư lại được hưởng lợi nhiều. Hai Tiểu Giao, bạn nghĩ gì về Su Yeon Gang? Từ góc nhìn về giấc mơ của đàn ông, có 10 người đàn ông, 9 người dưới ngưỡng mộ anh ấy. Tại sao tôi lại nói như vậy? Bắt đầu với một cái bát, sự kết thúc của đế chế, xuyên suốt lịch sử. Chỉ có ông Su già mới làm được điều đó. Hán Cao Tổ, không ai trong số họ giỏi bằng ông ấy. Xét cho cùng, Lưu Bang chỉ là một người bù nhìn. Vậy nên, đây chính là điều tuyệt vời mà chúng ta mang trong mình. Lão sư phát thủng nó đã chấm dứt sự cai trị tàn bạo của một nhóm dân tộc đối với người Hán. Điều này cho phép khôi phục lại sự cai trị của nhà Hán. Xét về một khía cạnh là do lão sinh ra trong hoàn cảnh nghèo khó. Điều tối ghét nhất trong đời là lòng tham. Các quan chức tham nhũng. Ông từng giữ chức quan trong thời Hồng Vũ, không chỉ là sự tức giận khi nhận được các quan chức lịch sử, ít tức giận. Chúng ta phải luôn luôn hãy cẩn thận kẻo mất cả lý trí. Họ chuyển đi vào ngày hôm sau, nhưng có vẻ như ông Su già đánh giá thấp lòng tham của con người. Các quan chức tham nhũng sẽ bị xử tử theo đợt, nhưng đợt tiếp theo sẽ sớm bị của người dân Lao Si Hu Hu khai hoang đất hoang và tích cực thúc đẩy việc xây dựng các khu định cư quân sự và các chính sách như thành lập khu dân cư thương mại đã được thực hiện và các dự án bảo hộ nguồn nước mới cũng lập sổ đăng ký Yulin, khuyến khích nhập cư. Ông Su ngày xưa xét về văn hóa, giáo dục và lễ nghi, họ cũng đã nỗ lực hết mình. Nói chung, bữa ăn của ông lão Su trên con đường cuộc sống của người dân bình thường của thực tốt hơn so với thời nhà Nguyên, tốt hơn nhiều và có tính lịch sử. Bộ phim cũng nhận được nhiều lời khen ngợi và được gọi là tham vọng của Hồng Vũ. Tham vọng duy nhất của Hồng Vũ là sự thịnh vượng, hòa bình và yên tĩnh cho toàn quốc. Khi con người sống và làm việc trong hòa bình và mãn nguyện, chỉ khi đó sách sử mới ghi lại tham vọng của ai đó. Ha ha. Những nỗ lực của chúng ta đã không uổng phí. Ngay cả lão heo cũng nhận được những đánh giá tiêu cực. Ôi chao. Hãy xem con lợn già của chúng ta nhận được những đánh giá tiêu cực nào.